Đây là hệ thống đã được gắn kèm. Ưu điểm: linh hoạt, có thể co giãn nên phù hợp với nhiều loại bình cầu, sinh hàn, có kích thước khác nhau. Độ bền cao, được làm từ inox 304 nên rất bền nhiệt, ít bị ăn mòn. Chi phí thấp, tính theo giá hiện tại, mỗi cặp lò xo như hình bên chỉ mất khoảng 10.000 đồng, tương đương 0,41 đô la Mỹ. Dễ làm, chỉ cần một đoạn dây thép và vài dụng cụ đơn giản như kìm, bút là có thể làm được. Bắt đầu. 2 thanh thép kích thước khác nhau. Một chiếc kìm. Một cây bút. Một mảnh giấy. Đoạn dây inox 304, khoảng 90 cm. Dây inox 304, đường kính 0,91 mm. Thanh thép nhỏ, đường kính 3,1 mm. Thanh thép lớn, đường kính 4,36 mm. Sinh hàn thường gặp có kích thước cổ 24, 29 và 29, 32. Chúng ta chỉ cần tạo đai cho cổ 29 là có thể dùng được cho các cổ trong khoảng từ 24 đến 32, khoảng rộng hơn một chút vẫn được. Cuộn mảnh giấy quanh cổ 29. Dùng bút đánh dấu chu vi cổ 29. Bỏ đoạn thừa đi. Gập đôi mảnh giấy. Gập đôi tiếp một lần nữa. AB, chiều dài đai, bằng 1/2 chu vi cổ 29. C, trung điểm của AB. X, trung điểm của AC và CB. Ta sẽ đánh dấu hai điểm này để tạo tai xỏ dây. Đánh dấu hai điểm tạo tai xỏ dây, điểm X. Cuốn dây inox thành hình lò xo. Ta cuốn quanh thanh thép lớn.
Tạo tai xỏ dây tại điểm X thứ nhất. Tạo tai xỏ dây tại điểm X thứ hai. Độ dài đã đạt yêu cầu. Dùng kìm vặn xoắn tai xỏ dây. Vặn một vòng ngược chiều kim đồng hồ. Cắt bỏ phần dây thừa. Dùng kìm quay thẳng một vòng. Làm tương tự với đầu còn lại. Kéo giãn lò xo ra một chút. Gắn hai đầu lò xo lại với nhau. Nắn chỉnh lại một chút. Xong một đai. Các đai khác làm tương tự. Rất chắc chắn. Kết nối. Kép cổ 29, 32. Hai đai cho hai cổ. Hai đoạn dây thép mềm.
tháo ra cũng rất đơn giản. Kép cổ 24, 29. Bóp hẹp các vòng lại một chút. Với cổ 24, 29 vẫn rất chắc chắn. Như vậy chỉ với 40.000 đồng, tương đương 1,65 đô la Mỹ, các bạn đã có một bộ kẹp tuyệt vời. Hy vọng video có ích cho các bạn.